tự. Chào tiểu thơ. Trong tình cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tớ bằng hai tiếng công tử. Sao tôi nghe nó chua chát quá. Công tử còn dân. Dân thì làm sao tôi dám dân, mà làm sao tôi nhận được trước tâm chân tình cao cả. Mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã trải thân lưu lạc giữa phong trần, trong cảnh đời già trá bạc đen, vinh nhục đã quá nhiều. Nhưng tôi vẫn còn có tiểu thơ là một khách tri âm, cứ thử với tâm chân tình cho dịu niềm đắng cay. Là kẻ tăng tài nên tôi đành ôm phận, xin cơ nặng lời mẹ mang. Em cúi mặt đợi chờ, nhân quốc hờn của ai. Tiểu thơ ơi, tôi còn mang nặng nợ ơn nghĩa tiểu thơ đáp tạ mấy cho vừa. Tôi muốn nói nhưng sao cứ nghẹn lời, biết đến bao giờ mới trả xong. Trần Lan ơi, em không dám sanh học đòi trang phố ngày xưa. Đã cắt tóc ban lấy tiền tiền chồng lai kinh thi. Đây đây mở hành trang trang chưa một tấm tình, và gió bạc mòn đã chặt chiếu những ngày nắng sương tầng. Trọng trao tay anh cần đưa tiền kẻ đăng trên. Rơi gắm vào tay tâm sự của riêng mình, em đã dám vượt quê môn bên cầu dân quang. Vì nắng nghĩa cán thường bước qua dòng lệ giáo thị phi, ngài bản hộ tên đề làm rạng danh tông tổ. Em không dám cùng ai vui đào xương tư, nếu chàng nghĩ thương chút nghe tân tri. Xin với cha em hãy nghe điều ăn quán. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga ơi, ta nghẹn ngào trước ý tình nàng tha thiết quá. Biết nói gì đây khi mình vẫn trắng đôi tay. Trần Lan ơi, đây là chiếc âm thầm
từng ngày tháng rung dần trong yêu hoành. Lòng cầu nguyện cho ai làm được chớ công danh. Chẳng hình dung bao mai có lo bên tiếp lừa. Cố gom lá vào cho đồ sáng học kinh thi. Miệng đọc sách vang vang tai nghe đầm mùi. Em dệt cho rồi chiếc áo hầu kịp bụi lai kinh. Đường lại kinh cho miệng nhà sướng gió. Chàng hãy mặc vào chạm lúc bụi phong sương. Lòng kỳ vọng chàng ơi xin hài nhớ. Áo lụa nghèo phải thay bằng áo tràng nguyên. Quỳnh Nga ơi, những vật trao tay ta nghẹn ngào muốn khóc. Rừng rực lửa yêu đương ta nguyện cùng ai tề vẹn giữ chữ chung tình. Nàng đã cười ấm lòng ta qua muôn dặm trường đình. Tay ấm áo ướp vào trong ngực mộng. Chưa mặc mà hơi ấm đã lên vào từng khe tóc chân tơ. Giữ mãi bên mình manh áo lụa. Ta nhớ hoài thời lưu lạc ở nơi đây. Bước thăng trầm trời đất cũng lá lay. Trong nỗi đắng cay có nhiều vị ngọt hương nồng. Trần Lan ơi xin chàng đừng ăn quán ăn thời gì ngộ. Công Quỳnh Nga ơi, chữ bất nghĩa của cha em ý như ngọn đồi hèn mòn. Còn tình của em thì cao vời vợi như ngọn thái chân. Cay đắng ngày nào không còn nữa. Trước tâm chân tình cao cả của Quỳnh Nga. Chịu cơ hàng đời dấu cơ cực mà quá nhiều hạnh phúc. Thì ta biết phải nói làm sao cho tròn vẹn ý chân thành. Buổi tiễn đưa sao quá nhiều bình định. Chút đông nào đã làm cho lệ rưng rưng. Kể từ đây cho tới ngày nhắm mắt. Lời đã trao ta nguyện giữ. Vĩnh quê tương phùng. Tiền nàng về chốn quê trung. Dòng tay từ ta thủy chung vẹn vinh. Đưa chàng vạn dặm đăng trình. Lòng nhớ bóng nguyệt theo nghìn dằm soi. Xin tạm biệt. Tạm biệt.